Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái công thức bánh giò. Bánh giò một món bánh ngon từ bột gạo nè, kết hợp với nhân thịt củ, vừa ngọt vừa thơm. Mà cái công thức này mình làm bánh để sang ngày, cái lớp bột vẫn mềm mại, ăn ngon lắm, dễ mà nhanh nữa. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị 200g bột gạo. Bột gạo thì các bạn dùng loại mịn hay loại hạt đều được. 50g bột năng hay còn gọi là bột mì tinh nha, hai loại là 250. Mình dùng muỗng canh hạt nêm. Bên đây là 500ml nước lọc. Rồi bây giờ sẽ cho bột vô. Hai loại bột mình sẽ cho hết vô trong thau nè. Hạt nêm hay là các bạn cho muối cũng được nữa, hạt nêm thì nó ngon hơn. Cho nước vô luôn ha. Cái lượng nước này là 500ml á. Rồi một chút nữa mình còn cho thêm cái nước xương hầm nữa, cho nên là đừng có cho nước lọc nhiều quá. Mình cứ khuấy cho phần bột nó tan ra ha. Bột nó mịn ra thì mình để yên cho nó nghỉ một chút xíu cho nó nở. Bên đây là mình có hầm xương nè. Xương này thì các bạn hầm khoảng 1 tiếng đồng hồ để cho nó ra cái nước ngọt á. Mình lấy mình làm cái phần bánh, cái lớp bột nó sẽ ngon hơn. Thì các bạn hầm xương nào cũng được, hầm xong rồi mình lấy mình làm canh ăn cơm luôn. Rồi để yên vậy mình hầm nha. Phần nhân ở đây thì mình dùng 200g thịt nạc vai heo xay ra hay là nạc dăm á. Củ hành tây nha, cũng gọt sạch vỏ rửa sạch. Củ sắn luôn, củ vừa vừa thôi, không có lớn quá, mình cũng rửa sạch luôn. Hành lá mình cho vào trong nhân. Nấm mèo thì các bạn ngâm 5 cái tay nấm mèo đen cho nó nở mềm ra. Mình sẽ xắt lát củ sắn cho nó mỏng mỏng ra. Rồi các bạn sẽ xắt sợi lại, mình xắt cho nó đều đều vậy đó. Xắt lại hạt lựu hoặc là mình xay cũng được nữa, nó sẽ nhanh. Củ hành tây mình cũng xắt tương tự luôn để cho nó ra cái hạt lựu. Phần củ hành tây này mình cho vào xào thì nó thơm. Xắt hạt lựu vậy nè, nó đều thì mình xào lên nó ngon. Nấm mèo mình cũng xắt sợi ra rồi cái mình băm nhỏ nhỏ lại nha. Hành lá cũng xắt nhỏ luôn ha. Rồi bây giờ đi chuẩn bị xào nhân. Cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ xào thơm cái phần hành tây trước. Các bạn xào với lửa lớn nha, cho hành nó thơm, nó săn lên á. Khi mà hành dậy mùi thơm lên thì mình sẽ lấy thịt cho vô xào. Cũng xào lửa lớn. Phần thịt đó thì các bạn xào lửa lớn nó sẽ không có bị ra nước nhân, mà nó nhanh săn lại nữa. Nó sẽ tơi rời ra vậy nè. Rồi mình cho tiếp củ sắn vô. Xào đều lên. Phần nhân này thì không có cần xào cho nó chín đâu. Mình xào sơ qua rồi cho nấm vô. Cũng xào đều. Rồi chuẩn bị gia vị để nêm nếm. Một chút bánh mình còn hấp nữa nên xào chín quá nó không ngon. Rồi cho vào đây muỗng canh dầu hào, thêm muỗng canh hạt nêm, chút xíu muối, muỗng canh đường. Rồi xào đều lên cho gia vị nó thấm đều vô trong nhân. Phần nhân của mình vậy là được rồi đó. Mình làm cho nó đừng có bị ra nước nha. Lửa lớn thì nó sẽ không ra nước. Rồi tiếp theo là mình cho hành lá vô nè, thêm chút xíu tiêu xay nữa ha, cho phần nhân nó thơm. Vậy là được rồi. Mình tắt bếp để qua một bên. Quay trở lại thau bột, mình để yên nửa tiếng. Đây là cái nước hầm xương nè. Mình hầm xong rồi thì mình sẽ lường ra đây là 500ml nước hầm xương nữa. Thì cái lượng bột này tổng cộng là mình dùng 1 lít nước rồi đó, gồm nước và nước canh hầm xương luôn, với 250g bột tổng cộng. Khuấy đều lên. Rồi các bạn sẽ lượt nó lại để cho nó mịn hơn. Cái hỗn hợp bột của mình lỡ nó có lợn cợn thì mình sẽ lọc nó ra. Thêm vào trong này muỗng canh dầu hành phi nữa ha, cho cái bột nó bóng. Bắt lên trên bếp mình sẽ khuấy với lửa vừa thôi để cho bột nó đặc lại. Mình vừa nấu thì mình vừa khuấy. Khuấy được một hồi bắt đầu bột nó sẽ sệt. Các bạn nhớ khuấy đều tay nha, không thôi nó sẽ ốc trâu. Bột ốc trâu thì mình khó làm lắm. Cứ để ở mức lửa nhỏ là mình khuấy đều là nó sẽ đặc
Bột bây giờ vậy là được rồi nè, nó đặc mịn vậy là được rồi. Nếu mà các bạn lỡ có làm ốc trâu á thì mình lấy cái rây á mình lượt nó lại thì bột nó cũng sẽ mịn, nhưng mà nó hơi mất công chút. Rồi bột của mình vậy được rồi ha, nó đặc và nó mịn, không có lỏng á. Đây là mình có trứng nè, mình dùng trứng gà luộc xong rồi cái xắt ra miếng nhỏ nhỏ, hoặc là các bạn dùng trứng cút. Lá chuối thì mình dùng 2 miếng cho một cái bánh, một miếng nhỏ thì lót ở bên trong, ở bên ngoài là một miếng lớn khoảng hơn 1 gang tay. Lau chùi lá cho sạch. Rồi bây giờ mình sẽ quấn nó lại nha. Cái bánh này thì làm đơn giản lắm, quấn cái giống như hình tam giác vậy đó là được rồi. Mình sẽ quét sơ một lớp dầu hành phi ở bên trong cái mặt lá cho cái bánh nó đừng có bị dính nè. Rồi bây giờ sẽ múc bột cho vô. Phần bột này mình làm lỏng lỏng vậy nè, các bạn gói bánh nó dễ lắm, đừng có khuấy nó đặc quá. Nó đặc quá cái mình làm nó khó. Và cũng lấy cái muỗng dầu hành các bạn quét là nó sẽ không có bị dính. Rồi bây giờ sẽ múc nhân cho vào giữa. Tùy theo các bạn thích cái bánh lớn hay nhỏ nha, mình làm cũng hơi lớn nè. Và cái cho cái miếng trứng lên, cái lắc thêm lên một miếng nhân nữa. Rồi cuối cùng là các bạn múc bột, mình lấp đầy cái phần nhân, dàn đều nó ra để cho phần nhân nó đừng có ló ra bên ngoài thì cái bánh chút nữa mình lấy ra nhìn nó bắt mắt hơn. Rồi túm cái mép lá lại, các bạn túm thành 4 góc vậy nè để cho nó kín nha. Rồi vậy là xong một cái bánh này, đơn giản ha. Mình làm tương tự những cái phần bánh còn lại, nhớ là mình sẽ túm cái phần mép lá cho nó kín kín, không thôi chút nữa mình hấp nó bị xì ra bên ngoài Nấu nồi nước sôi xong rồi cái mình chất bánh vô trong sửng hấp luôn. Thì cái lượng bánh này là mình làm được 8 cái bánh cũng lớn Mình sẽ hấp 20 phút nha, với lửa lớn, tính từ lúc nước sôi. Sau 20 phút thơm cái mùi lá chuối nè. Bây giờ là bánh nó chín rồi đó, mình sẽ lấy ra. Bánh này nếu mà các bạn gói nhỏ hơn thì nó ra nhiều hơn chút. Còn mình gói nó lớn nên được 8 cái Ngon lắm, ăn nóng hay là ăn nguội gì cũng ngon hết trơn Bánh này thì còn nóng nè nên mình lấy ra luôn. Đó các bạn thấy ngon ha, cho thêm chút xíu hành phi lên trên mặt nữa. Có thể ăn không, vậy là gia vị mình nêm đậm đà rồi. Còn nếu mà thích cho nó ngon hơn nữa thì mình thêm nước mắm chua ngọt, thêm chút xíu đồ chua nữa. Hoặc là mình thêm chút xíu rau thơm sắc nhỏ nhỏ lên. Ăn kiểu nào cũng ngon hết. Một món bánh truyền thống nè, mà ăn rất là ngon luôn. Bột thì mềm mại nè, hấp dẫn lắm các bạn, ăn vừa miệng lắm. Mình nêm cái gia vị nó mặn mặn ngọt ngọt. Bột ăn vào trong miệng nó mềm tan luôn Trong cái lớp bột mình có cho thêm nước xương hầm cho nên là bột rất là béo. Ngon lắm ha. Mềm nè, thấy bột mà nó mềm vậy là các bạn thấy nó ngon rồi đó. Còn mình làm bột hơi cứng thì nó không ngon. Và bánh này cứ để yên ở trong cái lá vậy nè, qua ngày hôm sau ăn bình thường luôn, không có bị hôi gì hết trơn. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nhé. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.